Máy làm túi cuộn gấp sao tốc độ cao, hai làn độc lập. Hai làn trái phải vận hành riêng biệt, đáp ứng nhiều đơn hàng cùng lúc. Tự động thay cuộn không cần dừng máy, tiết kiệm thời gian. Điều khiển cảm ứng thông minh, dễ cài đặt. Dễ vận hành, hệ thống cắt, hàng. Cuộn lại hoàn toàn tự động. Thành phẩm, túi cuộn miệng bằng. Dập quai đường hàng đẹp. Cuộn chắc, đóng gói trực tiếp. Phù hợp cho đơn vị sản xuất túi siêu thị. Thực phẩm, công nghiệp. Thiết kế. Dành riêng cho nhu cầu tăng tốc, tăng sản lượng, giảm nhân công. Liên hệ ngay để biết thêm chi tiết.